Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của sếp mình. Và ngày hôm nay mình sẽ đem đến cho mọi người một con hàng mang tên quản lý kho. Và không dài dòng nữa, ngay sau đây mình sẽ đi vào những chức năng chính của ứng dụng. Đầu tiên mình sẽ phải đăng nhập. Ok, sau khi đăng nhập thành công thì như mọi người có thể thấy, đầu tiên nó sẽ phải vào trang dashboard. Và trang này nó sẽ hiển thị thông tin tổng quan về một số lượng tồn kho, số lượng sản phẩm, rồi là biểu đồ hay là những cái chức năng chính. Thì đầu tiên nó sẽ thị là tổng số sản phẩm khác nhau, là tổng số sản phẩm, số loại sản phẩm ở trong cái kho của mình. Tiếp là tổng số lượng tồn kho, là tổng đơn vị tồn kho ở trong kho. Tiếp là số lượng nhập, số lượng xuất, ngày kiểm kho gần nhất là ngày bao nhiêu. Và tiếp là một số biểu đồ. Biểu đồ này là biểu đồ tổng quan tình trạng kho, nó sẽ nói về tổng sản phẩm khác nhau, số lượng tồn kho, nhập, xuất. Tiếp tục là biểu đồ nhập, so sánh nhập xuất. Thì như các bạn có thể thấy thì như phần biểu đồ màu xanh bên trên này là nhập kho, còn bên dưới là xuất kho. Tiếp là biểu đồ biến động hàng hóa, biến động về tồn kho. Tiếp là các vụ gồm có quản lý nhập kho, xuất kho, kiểm kê, báo cáo và cài đặt. Ok, tiếp theo là mình sẽ đến với màn hình quản lý sản phẩm. Thì ở trang này như mọi người có thể thấy, nó là một danh sách các sản phẩm có trong kho, bao gồm mã sản phẩm, tên sản phẩm, tồn kho hiện tại chính là cái số lượng sản phẩm hiện tại trong hệ thống, và tồn kho tối thiểu. Tồn kho tối thiểu có nghĩa là khi mà cái số lượng tồn kho của sản phẩm này vượt xuống thấp hơn cái mức tồn kho tối thiểu thì một cảnh báo sẽ được gửi về email của người quản lý kho. Và với mỗi sản phẩm thì sẽ có một nút là nút xem chi tiết. Khi mọi người ấn vào, nó sẽ ra thông tin chi tiết của sản phẩm. Thì mình có thể xem thêm được hai thông tin, đó là nhà cung cấp và vị trí lưu trữ. Ngoài ra là bạn có thể nhìn thấy mã sản phẩm, mã QR của sản phẩm. Thì mã QR này để làm gì? Mã QR này sẽ dùng để mọi người có thể in ra và dán vào các cái sản phẩm, để khi mà mỗi lần nhập hàng mọi người có thể quét QR. Sau đó thì những cái thông tin còn lại như kiểu là tên, số lượng, đơn vị, nhà cung cấp, đơn vị lưu trữ sẽ được tự động điền, mà mọi người chỉ cần một việc cực kỳ nhanh, cực kỳ gọn, không bị sai lầm, đó là quét QR. Chỉ việc quét thôi, thông tin còn lại sẽ được tự động điền. Và ở đây thì mọi người có thể tải QR này xuống, như mọi người thấy mình đang tải. Đó. Hoặc mọi người cũng có thể in bằng máy in ra trực tiếp luôn. Ok. Đó. Và ngoài ra còn có thêm chức năng sửa sản phẩm, thì nó sẽ có thể sửa được tên sản phẩm và đơn vị tính. Ok. Tiếp đến là, và để sử dụng cái tính năng quét QR, mình sẽ ngay với chức năng nhập kho. Đây là màn hình trang nhập kho, bao gồm có hai tab là nhập kho và lịch sử nhập kho. Thì ở trang nhập kho nó sẽ có một nút quét mã, để quét mã QR. Thì khi mọi người ấn vào, mình sẽ hiển thị một cái mã QR. Như mọi người có thể thấy thì khi mà mình chỉ việc quét thì tất cả những thông tin bao gồm về mã hàng, tên hàng hóa, đơn vị tính, nhà cung cấp, vị trí lưu trữ sẽ được tự động điền. Mọi người chỉ việc điền số lượng vào thôi. Thì đây ví dụ mình nhập là 210, điền thêm. Đấy, ngoài ra thì mọi người cũng có thể là nhập tay mã sản phẩm, sau đó mọi người nhấn enter. Thì nó cũng sẽ có thể, nếu mà mọi người nhập đúng mã thì nó cũng sẽ tự động điền những thông tin còn lại. Thì đây là quả bóng rổ tiếp theo, mình sẽ nhập số lượng là thêm 100 quả nữa đi. Thêm. Ok. Thì mọi người cũng có thể đính kèm hóa đơn chứng từ là một cái ảnh kỳ. Sau đó mọi người lưu phiếu nhập. Sau khi mà lưu phiếu thành công ấy thì cái phiếu nhập đó sẽ được lưu vào lịch sử, thành trong lịch sử nhập kho. Như mọi người thấy thì cái ngày nhập 28 tháng 5 năm 2025 lúc 17 giờ 48 phút chính là thời gian ở đây, 5 giờ 48 phút PM 28 tháng 5 2025. Tại vì mình là người mình đang đăng nhập cái tài khoản admin nên là người nhập sẽ là admin, sẽ có ghi chú và mọi người có thể xem chi tiết. Xem chi tiết thì nó cũng sẽ có những thông tin bao gồm về mã phiếu nhập, người nhập là ai, ghi chú, ngày tạo, và đặc biệt là sẽ có một cái danh sách các chi tiết phiếu nhập là những cái sản phẩm mà mọi người đã nhập vào. Ở đây là có hai sản phẩm là laptop và quả bóng rổ motel, và những thông tin số lượng nhập, đơn vị tính, nhà cung cấp, vị trí lưu trữ, đơn giá. Ok. Tiếp là đến xuất. Thì xuất kho mọi người cũng có thể, nếu mà sản phẩm mình quên về nếu nhưng mà khi mà mọi người nhập kho ấy, một cái sản phẩm mà chưa từng có trong hệ thống ấy thì mọi người sẽ phải nhập tay, tại vì đấy là sản phẩm chưa từng có trong hệ thống mà. Nhưng mà khi mà mình nhập một sản phẩm chưa từng có hệ thống thì sản phẩm khi mà mình nhập xong thì sản phẩm đó sẽ được lưu về hệ thống, đồng thời sẽ tự sinh ra một mã QR để cho từ những cái lần nhập hàng hay xuất hàng sau mọi người có thể quét cái sản phẩm đó mà không cần phải nhập tay lại nữa. Đó. Thì ví dụ mình nhập một cái sản phẩm là sạc pin điện thoại, số lượng là 400 cái, nhà cung cấp Thiên Long, vị trí lưu trữ kho A, thêm. Ok. Thì khi mà mọi người sau khi thêm xong
thì bạn cũng có thể lưu. Đó, và như mình ông đấy thì cái sản phẩm vừa rồi nó sẽ được lượng thêm vào hệ thống sạc pin điện thoại. Đúng là cái số 400, tồn kho là 400 tại vì lúc nó là sản phẩm mới và mình vừa nhập 400 vào. Xem chi tiết thì nó cũng sẽ ra đúng cái QR của cái tạo QR của cái sản phẩm này. Thì ở những lần sau mọi người sẽ không cần phải nhập tay nữa. Tiếp là xuất kho. Xuất kho thì tương tự cũng sẽ có quét mã. Đó, và khi mà quét mã thành công thì những thông tin còn lại cũng sẽ được tự động điền. Mọi người chỉ cần thêm. Mọi người sẽ nhập lý do xuất kho. Ví dụ như là chuyển cho công ty Viettel chẳng hạn. Không thì công ty Vinaphone đi. Mình nhận là Vinaphone. Ví dụ như vậy, mọi người lưu. Sau khi mà lưu phiếu xuất thành công thì mọi người vào lịch sử. Đây, Vinaphone đây, đúng cái mình vừa nhập luôn. Và mọi người có thể xem chi tiết. Thì xem chi tiết nó sẽ có những thông tin của mã phiếu xuất này, người nhận là ai này, lý do xuất là gì này, ngày xuất này, rồi là ai là nhân viên, ai là người xuất kho này, nhân viên xuất kho là ai này, rồi là chi tiết sản phẩm thì chính là đúng cái laptop lúc nãy, với số lượng là một. Mọi người có thể ấn xuất PDF. Đó, mình sẽ mở file PDF cho mọi người xem. Đó, thì sau khi mà ấn xuất xong thì sẽ ra được một phiếu xuất kho như này. Ok, thì đó là chức năng nhập vào xuất kho. Tiếp vào đến kiểm kê kho. Thì chức năng này mọi người cũng có thể nhập tay hoặc là quét sản phẩm, mình có thể nhập tay. Đó, nhưng mà họ cũng có thể quét. Đó, như mọi người có thể thấy thì ở đây khi mà quét xong nó sẽ ra một cái dữ liệu là tồn kho hệ thống, và người người nhân viên họ sẽ kiểm kê bằng cách là họ sẽ đếm số lượng thực tế, xong họ xong nhập vào đây. Ví dụ như là thực tế mình chỉ được 130, cái này chỉ được 280. Đấy thì nó sẽ ghi là phát hiện chênh lệch, sai lệch so với lại trong hệ thống. Mọi người hoàn tất kiểm kê. Ngoài ra họ cũng có thể tải báo cáo file Excel. Thì để tải báo cáo thì mọi người sẽ phải chọn ngày. Ví dụ đây mình chọn ngày là today. Rồi mình ấn tải báo cáo thì xuất ra file thành công, nhận xếp. Đó thì mọi người thấy nó sẽ xuất được một file Excel. Rồi tiếp đến là chức năng báo cáo. Thì chức năng báo cáo này thì mình sẽ xem được báo cáo, xem được các mặt hàng tồn kho trong một khoảng thời gian. Ví dụ mình chọn 1 đến 28, xem báo cáo. Đó. Ở đây và chức năng này cũng có thể xuất Excel. Nó sẽ hiển thị ra được một danh sách các mặt hàng gồm có trong khoảng thời gian này thì nó sẽ có tồn đầu kỳ. Tồn đầu kỳ là trước ngày 1 tháng 5. Nhập trong kỳ là trong cái khoảng thời gian từ 1 tháng 5 đến 28 tháng 5 là nó nhập bao nhiêu, sản xuất bao nhiêu, và tồn cuối kỳ là sau ngày 28 tháng 5 là nó sẽ còn tồn bao nhiêu. Đó. Tức là dự báo nhu cầu nhập hàng. Đó. Thì dự báo nhu cầu nhập hàng thì ví dụ như mã sản phẩm P123 nó có số lượng dự báo là 343. Có nghĩa là gì? Thì ở đây số lượng dự báo nó sẽ được tính theo bằng trung bình cộng của 4 tuần gần nhất. Nó sẽ tính bằng trung bình cộng của 4 tuần gần nhất, cái số lượng xuất là bao nhiêu, sau nó sẽ gợi ý ở đây. Đó. Và cuối cùng là đến ở đây cũng có thêm cả biểu đồ. Cuối cùng là hàng sắp hết hạn, chậm luân chuyển. Thì ở đây sẽ có hai mức sắp hết hạn. Thì sắp hết hạn là gì? Sắp hết hạn là những cái mặt hàng mà gần như là hết, gần như còn thời gian chỉ còn dưới 10 ngày, 15 ngày thì nó sẽ ghi báo là sắp hết hạn ở đây, nó sẽ hiển thông báo ở đây. Còn mặt hàng chậm luân chuyển là những cái mặt hàng mà trong vòng 1 tháng mà không được nhập hoặc xuất đi thì nó sẽ hiện đây. Tiếp đến phân quyền. Đối với màn hình phân quyền thì ở đây là sẽ có 3 vai trò, là admin là người quản trị sẽ có với full quyền. Tiếp là người kiểm kê là người sẽ có những chức năng liên quan đến việc kiểm kê kho, và cuối cùng là nhập xuất kho là những người có thể nhập và xuất, và cũng là tiếp theo là quản lý người dùng. Thì có thể gán được thêm được người dùng, sửa người dùng, xóa người dùng, hoặc là mình có thể gán người dùng một cái vai trò khác. Đó, ví dụ như ở đây đang nó đang kiểm kê thì mình sẽ chọn là nhập xuất chẳng hạn. Đó thì nó sẽ trở nên nhập xuất kho. Và cuối cùng là cài đặt. Thì cài đặt là nó sẽ quản lý những cái thiết lập hệ thống. Thì ví dụ như ở đây như mình có nói ở đầu, ví dụ như là sản phẩm sạc pin điện thoại nó đang tồn kho là 400, tồn kho ở trong kho là 400, thì bây giờ mình sẽ cho một cái hạn mức tối thiểu. Mức tối thiểu là cái mức mà nếu mà ở bên dưới, khi mà mức tồn kho hiện tại giảm xuống dưới tồn kho tối thiểu thì nó sẽ cảnh báo. Ví dụ như đây mình cho là 50 để cập nhật. Rồi thì sạc pin điện thoại mình sẽ xuất đi, mình sẽ lấy ra sạc pin điện thoại. Sạc pin điện thoại là sản phẩm 008 này. Đây nó đang 400 mà lúc đấy mình set là số lượng tồn kho tối thiểu 50 thì bên mình sẽ xuất ra tầm khoảng 380 đi.
để cho nó thì nó sẽ cảnh báo về mail. Lưu phiếu xuất đó là người nhận là Duy. Lưu. Ok, lưu phiếu xuất thành công. Thì ở đây phần cài đặt, đây ở đây là có email của mình thì nó sẽ có cảnh báo về email. Đây, cảnh báo tồn kho thấp đây, sạc pin điện thoại chỉ còn 20 DB trong kho. Và đó là tất cả những tính năng của ứng dụng quản lý kho. Mong là mọi người có thể hiểu được những gì mình nói. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã lắng nghe.